Chào mừng cả nhà cùng ghé qua kênh Panda Food TV. Thật lòng luôn cảm ơn sự tin yêu ủng hộ của cả nhà đã tiếp thêm động lực để mẹ Panda ghi lại những bữa cơm thường ngày gửi đến cả nhà. Trong thời đại công nghệ phát triển như hiện nay, thật không khó để tìm kiếm cho mình một công thức nấu ăn cho dù là món đơn giản hay phức tạp. Với Panda Food TV, phương châm vẫn luôn là những bữa cơm đơn giản tiện lợi cho các chị em nội trợ bận rộn nhưng vẫn luôn muốn có bữa cơm nhà thơm ngon chuẩn vị, đặc biệt là đảm bảo được dinh dưỡng đủ đầy. Nay nhà có khách tới chơi muộn nên mình sở cơm trễ hơn ngày thường. Sẵn tủ có ít thịt bê gửi ra, mình làm món thịt bê xào xả ớt, món xào đậm đà, đủ dinh dưỡng cho ngày mưa mát mẻ. Thêm một bát canh ướp thơm nức ăn cùng cà pháo muối giòn chua ngọt là hết sảy. Thịt bê mình thái mỏng rồi ướp với sả băm nhỏ, gừng tỏi băm nhuyễn, tiêu xay, hạt nêm, chút mắm cho thấm gia vị. Mình ướp thịt cỡ 30 phút là được. Cọng sả mình cắt sợi tí sẽ rang cho thơm trước khi cho thịt vào xào. Mướp hương thì mình sơ chế và cắt miếng nhỏ để nấu canh. Mình sẽ không cắt quá nhỏ để thịt mướp vừa chín mềm, thấm gia vị nhưng vẫn giữ được vị ngọt tự nhiên của mướp. Ớt chuông xào cùng thịt bê thì mình sẽ thái vuông để mình ướp được giòn ngọt hơn và trông bắt mắt hơn. Giờ thì mình sẽ nấu canh trước nha. Phi thơm hành tỏi rồi mình sẽ cho mướp vào xào. Thêm một tí gia vị để thịt mướp thấm vị và mình sẽ xào cho tới khi mướp chín thì cho nước sôi vào để đun.
Nước sôi tầm 3 phút là chín rồi. Mình sẽ cho thêm hành lá nữa là đã có bát canh thơm ngon rồi. Tiếp theo thì mình sẽ đi xào thịt bê. Mình sẽ phi thơm hành tỏi và cho cọng sả ban nãy vào, rang cho tới khi vàng thơm. Thì mình sẽ cho thịt bê vào xào sơ. Thịt chín thì mình cho ra đĩa nha. Mình sẽ dùng luôn cái chảo đó. Và bây giờ thì mình sẽ xào ớt chuông nha. Ớt chuông thì là một món rất là giàu dinh dưỡng, tăng cường thị lực tốt hơn, bổ sung và ngăn ngừa bệnh thiếu máu, tăng cường bảo vệ sức khỏe tim mạch, nâng cao chất lượng giấc ngủ, tốt cho tiêu hóa và hỗ trợ quá trình giảm cân. Như đó thôi cũng đủ để mỗi tuần chúng ta nên đưa ớt chuông vào chế biến mấy bữa nha các bạn. Mình có thể xào thịt bê, thịt bò làm salad ăn cũng cực kỳ cuốn, lại chọn được cái lượng vitamin có trong ớt. Khi mà mình xào ớt chuông thì mình sẽ cho cái nước xào thịt ban nãy vào để cho cái miếng ớt chuông được thấm đều gia vị nha. Ớt đã chín thì mình sẽ cho thịt bê vào để đảo lại cho nóng á. Giờ thì món thịt bê của mình đã hoàn thiện rồi và chúng ta sẽ cùng bày ra đĩa nha. Bữa cơm nhà nhanh gọn lẹ với 2 món nhưng vẫn đầy đủ dinh dưỡng cho cả gia đình. Cả nhà hãy cùng làm thử nhé và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé.